Người Pháp khá nổi tiếng với một vài thứ: kiến trúc, thời trang, rượu vang và sự lãng mạn. Chỉ có duy nhất rượu vang là thứ mà bạn không thể tìm thấy trên Peugeot 2008 và cũng không thể kết hợp với chiếc xe này. Vì uống rượu bia là bạn không thể lái xe. Rồi, chúng ta hãy nói về khía cạnh nghệ thuật trước. Tôi sẽ rất phục nếu ai đó bước lên khoang nội thất của chiếc Peugeot 2008 mà các bạn không rút điện thoại ra để chụp lại cái đồng hồ tốc độ 3D ở đây. Chi tiết này nó không chỉ là nghệ thuật đâu, mà với tôi nó có màu sắc của thời trang nữa. Và các bạn sẽ thấy người ta thực sự rất đầu tư trí tuệ để tạo ra cái thiết kế này. Ở đây chúng ta cũng sẽ thấy một khía cạnh khác. Peugeot 2008 đâu đó có một chút không khí của một chiếc xe sang. Tức là các bạn sẽ chấp nhận hy sinh sự đơn giản để chúng ta có những cái phong cách và sự khác biệt. Màu sắc sang trọng sẽ khá là xuyên suốt trong nhiều thiết kế khác của chiếc Peugeot 2008. Còn thứ hai mà chúng ta phải nhắc tới về yếu tố nghệ thuật đó là vô lăng. Các bạn có một chiếc vô lăng mà nó luôn luôn mang lại một cảm xúc vô cùng tốt, sự chắc chắn. Và đặc biệt ở đây các bạn sẽ thấy thiết kế lục giác hexagon. Một thứ mà đâu đó thì người Pháp họ cũng rất là chauvin khi mà tạo ra cái thiết kế của vô lăng ở đây giống hệt với bản đồ của nước Pháp. Rồi từ vô lăng các bạn có thể nhìn qua phía bên phải một chút. Chúng ta có cái hàng nút bấm ở đây. Rất là khó dùng từ gì khác để mô tả ngoài chuyện là nó quá đẹp mắt và có cả màu sắc nghệ thuật. Từ bên trong nội thất thì các bạn có thể bước thẳng ra ngoài để chúng ta tiếp tục chứng kiến cái màu sắc nghệ thuật ở trên chiếc 2008. Các bạn sẽ thấy phần đèn chiếu sáng ban ngày, đèn chiếu sáng chính, lưới tản nhiệt, logo, rất nhiều các chi tiết được kết hợp với nhau theo một cách hài hòa. Ở đây chúng ta có thiết kế rõ ràng là nhiều đường nét. Nó tương đối là phô trương đấy, nhưng nó không bị quá loẻ loẹt. Thứ mà rõ ràng là nhiều hãng xe ở Trung Quốc họ sẽ không thể tạo ra được không khí như thế này. Và chính những yếu tố mà mang tính chất tôi gọi là nghệ thuật kể trên ấy, nó tạo ra cái không khí xe sang cho chiếc 2008. Với mẫu xe này thì các bạn sẽ được chứng kiến một thứ được gọi là công nghệ khung gầm. Chúng ta có một chiếc xe mà về mặt khối lượng thì nó không phải là nặng đâu, nhưng các bạn chạy sẽ cảm nhận thấy nó có một mức độ cứng cáp quá đỗi vượt trội so với những chiếc xe khác ở trong phân khúc. Với Peugeot 2008 thì nó tương tự như là phong cách của những người đàn anh như là 3008 hay là 5008. Các bạn chỉ cần mở cửa và đóng lại là cũng đủ nhận ra được mức độ chắc chắn đặc biệt. Rồi sau đó những cái bước lăn bánh đầu tiên chúng ta đi rất thong thả, chậm rãi ở trên phố thôi. Cái hệ thống khung gầm mới, cái nền tảng CMP của Peugeot nó cũng đã tạo ra được cái tính chất khác biệt. Và với tôi thì cái thứ mà chúng ta sẽ ghi nhận ở đây đó là các bạn có một chiếc xe rõ ràng là giá bán cao hơn thị trường rất nhiều, cao hơn mặt bằng rất nhiều, nhưng nó khác biệt. Và với cái sự chắc chắn đặc biệt đó thì rõ ràng là chiếc 2008 nó ở một đẳng cấp đâu đó vượt trội so với những cái tên phổ biến trong phân khúc hiện nay như là Seltos hay Kona hay MG ZS hay thậm chí là chiếc Honda HR-V luôn. Và có một thứ nữa mà các bạn cũng sẽ cần để ý khi nhắc tới màu sắc xe sang của chiếc xe này, đó là các bạn sẽ có rất nhiều những cái trang bị mà nó mang tính chất gọi là dư thừa. Đặt trong cái phân khúc những chiếc crossover hạng B thì rõ ràng là có 4 cái cửa sổ với khả năng tự động lên xuống rồi chống kẹt. Nó đã là một thứ dư thừa rồi. Và bên cạnh đó thì chúng ta cũng sẽ cần đề cập tới một loạt những cái tiện nghi, những cái trang bị an toàn khác mà 2008 có. Thông thường khi mà các bạn nhìn sang những chiếc xe Nhật, những chiếc xe Hàn thì có lẽ phải vươn tới những phân khúc khoảng 1 tỷ cơ thì mới có thể có được những trang bị giống như thế này. Sẽ vẫn phải tiếp tục nói về cái thứ được gọi là màu sắc sang trọng ở trên chiếc Peugeot 2008. Với tôi thì động cơ 1.2 ở đây có một cái sức mạnh ở trên giấy tờ không phải là quá mạnh đâu. Nhưng các bạn sẽ có một cái hiệu năng vận hành thực tế nó rất lanh lẹ và mượt mà. Về phần mô men xoắn các bạn sẽ có khoảng 230 Nm đạt được tại 1750 vòng một phút. Những con số mà trên giấy tờ thì thua kém về chiếc Kona với chiếc Seltos phiên bản cao cấp. Nhưng cái vận hành thực tế của nó mới là điều đáng nói. Và thứ mà tôi đang nói tới màu sắc xe sang ở đây đó là cái cách lên tua của nó rất nhanh và mượt mà.
Thứ mà chúng ta nhìn thấy ở trên cái đồng hồ tốc độ ấy, nó là một sự không hề trễ nải. Và ở đây nếu nhắc tới cái khía cạnh là động cơ 1.2 tăng áp nữa, thì thứ mà làm cho tôi cảm thấy vui hơn ở trên chiếc 2008 chính là việc mà thỉnh thoảng các bạn cần đạp sâu chân ga, muốn tăng tốc nhanh một chút, thì thậm chí động cơ ở trên chiếc 3008 nó còn tạo ra cái mức độ trễ nải nhiều hơn so với chiếc xe đàn em mà tôi đang cầm lái. Phần động cơ này với tôi cũng là một chi tiết tương đối là gây tranh cãi, tức là nó không hoàn toàn mang màu sắc xe sang. Với những chiếc xe sang đích thực thì động cơ nó sẽ vận hành theo kiểu gọi là intrinsic cơ. Còn ở đây thì động cơ của chiếc 2008 sẽ vẫn hơi có cái tiếng sôi lục ục. Các bạn sẽ cảm nhận được hơi thở của động cơ tương đối là rõ ràng. Và thậm chí là sâu chân ấy, nó còn tạo ra cái tiếng nổ tròn, ấm. Nó giống tương tự như tiếng của một chiếc xe phân khối lớn nổ từ rất xa vọng về. Và cái phần này thì với riêng cá nhân tôi thôi là một chi tiết mang lại sự thú vị. Các bạn đạp ga, các bạn tăng tốc, có những cái pha bứt tốc bất ngờ thì cái sức bật căng đi kèm với cái tiếng động cơ đó, nó tạo cho chúng ta một sự hứng khởi. Bên cạnh phần động cơ thì hộp số tự động 6 cấp cũng là một thứ khác mà Peugeot 2008 nó có màu sắc ở xe sang. Các bạn có thể nhắc tới những đối thủ như là Kia Seltos hay Hyundai Kona bản cao cấp nhất với hộp số tự động 7 cấp ly hợp kép. Còn ở đây chỉ là tự động 6 cấp thôi. Và tôi nhắc lại thì phần hiệu năng của nó mới là thứ đáng phải bàn tới. Thông thường với những cái mẫu xe nho nhỏ như chiếc Peugeot 2008, các bạn sẽ thường thấy tình cảnh là xe sẽ giữ số ở cấp số 2, ở cấp số 3 tương đối lâu. Và nếu mà chúng ta không dứt khoát vào mặt chân ga thì trạng thái ngật ngưỡng nó sẽ diễn ra. Nhưng trên 2008 thì các bạn sẽ không tìm thấy điều đó. Ngoài ra nếu các bạn để ý và nhìn vào đồng hồ tốc độ thì phong cách chuyển số thoăn thoắt, sự kết hợp quá là mượt mà giữa động cơ và hộp số, nó tạo ra màu sắc xe sang cho chiếc 2008. Dành cho những anh em nào là anti-fan của chiếc Peugeot 2008 hoặc đã chót dành khoảng trên 800 triệu để mua chiếc Toyota Cross phiên bản V, chúng ta sẽ còn 2 điểm thú vị về mẫu xe này nữa thôi trước khi tôi nói về những điểm thiếu thú vị của mẫu xe Pháp. Đầu tiên thì các bạn sẽ có phong cách thiết kế ở hàng ghế thứ nhất mà nó tạo ra một cảm giác rất thênh thang, những đường cong được khoét sâu vào táp lô tạo ra một cái sự thoải mái về mặt thị giác. Mặc dù thực tế thì chiếc xe này thực ra là không quá rộng rãi đâu. Điểm thứ hai là ở hàng ghế phía sau các bạn sẽ vẫn có phong cách giống với những người đàn anh là 3008 và 5008. Nôm na là kích thước thì không quá rộng, nhưng khoảng để chân và khoảng trống phía trên đầu đều tương đối thoải mái. Đồ ăn nhanh với tôi là không tốt cho sức khỏe, và các bạn cố gắng thưởng thức bất cứ thứ gì nhanh nó cũng sẽ đều hạ cái gu thưởng thức của chúng ta xuống. Ví dụ như phong cách thời gian gần đây tôi thấy một số bạn thường xem những video đọc lại nội dung phim với tốc độ x3 trên mạng. Review xe cũng vậy, các bạn sẽ không thể nào có một bài review hay với một thời lượng rất ngắn. Vì vậy hãy bình tĩnh, chúng ta còn rất nhiều điều để nói về chiếc 2008. Vâng, Peugeot họ chưa bao giờ tự nhận là một hãng sang, thế nên chúng ta nói về những điểm gọi là chưa sang của Peugeot với tôi là hết sức logic thôi. Trước hết thì các bạn có một phần đồng hồ tốc độ ở đây nó cực kỳ đẹp mắt, có phần nghệ thuật và thời trang, nhưng ngay lập tức nhìn sang bên phải các bạn sẽ thấy một cái màn hình giải trí mà với tôi là chưa thực sự xứng tầm. Phân giải thấp, tốc độ phản hồi chậm và việc điều khiển điều hòa trên đây đâu đó nó khá là khó dùng giống phong cách của Volvo. Rồi ngay lập tức nhìn xuống phía bên dưới thôi các bạn sẽ thấy hàng loạt những cái nút bấm cũng đẹp mắt, cũng cao cấp. Nhưng ngay bên cạnh chúng ta lại có một số chỗ nó vẫn là nhựa cứng và nó mang tới một cái cảm giác đâu đó nó hơi vênh so với cái thiết kế rất đẹp mắt về mặt tổng thể của chiếc 2008. Và ở mức giá lăn bánh ở Hà Nội đâu đấy khoảng tầm 950 triệu đồng thì người ta có cớ để than phiền về sự thiếu vắng của hai thứ là cần số điện và cửa sổ trời. Cuối cùng thì các bạn sẽ có một bộ ghế của người lái chỉnh điện nhưng chỉ là 6 hướng thôi. Các bạn thiếu hẳn đi một cái hướng nâng đệm đỡ đùi. Với phong cách ghế ngồi của chiếc 2008 các bạn sẽ có một vị trí ngồi không quá cao so với mặt sàn của xe. Và như thế thì chúng ta sẽ bị thiếu đi một khoảng đệm đỡ đùi ở đây. Ngồi lâu các bạn sẽ có một cái thứ cảm giác mà nó hơi hông hãnh, nó hơi thiếu đi mức độ gắn kết với ghế lái. Ngay từ phần tiêu đề của video, tôi tin là các bạn sẽ nhớ tới chiếc 2008 như một chiếc xe mà nó không đề quá cao giá trị thực dụng. Tuy nhiên thì tôi vẫn muốn đề cập tới một số điểm mang tính chất thực dụng ở đây. Với chiếc 2008 đầu tiên, thứ mà chưa được thực dụng lắm với tôi đó là tầm nhìn. Các bạn có một chiếc xe nó giống với đàn anh 5008 hay 3008 là tầm nhìn qua gương chiếu hậu ở đây rất hẹp. Thứ nữa, phần cột A với gương
với một phần tam giác màu đen nó choán đi tầm nhìn khá nhiều. Tuy nhiên thì cái điểm cộng là chúng ta có tầm nhìn khá tốt về phía đằng trước, các bạn dễ dàng nắm bắt điểm ngoài cùng của nắp capo. Điểm thứ hai mà các bạn cần biết về phong cách không được thực dụng lắm của chiếc 2008 đó chính là phần màn hình iCockpit ở đây. Với kiểu màn hình iCockpit các bạn sẽ buộc phải ngồi hơi cao một chút xíu để có thể thực sự quan sát một cách thoải mái, nếu không muốn phần phía trên của vô lăng hơi chạm vào màn hình. Và điểm cuối cùng thì lại là giống với phong cách của 3008 hay 5008, đó là các bạn sẽ có một phần điều hòa mà công suất không thực sự tốt. Nói nôm na một cách dễ hiểu thì trong những ngày hè nắng nóng các bạn sẽ thường xuyên phải nghe thấy tiếng gió thì mới có thể mát một cách thoải mái được. Chúng ta tiếp tục nói về những điểm mà tôi cho rằng chiếc Peugeot 2008 là khá đáng tiếc, và điểm này thì nó đặc thù với gu của riêng cá nhân tôi, đó là cảm giác ở vô lăng. Các bạn có một chiếc vô lăng mà rõ ràng là nhìn thì rất đẹp mắt rồi, nhưng chạy thì đâu đấy cái mức độ phân bổ nặng nhẹ nó chưa được thực sự tự nhiên. Và khi chạy cao tốc thì tôi thích một chiếc vô lăng mà nó nặng hơn nữa, nó có nhiều phản hồi từ mặt đường lên hơn. Ở đây với tham chiếu là một nhãn xe không phải hạng sang thì Peugeot mang tới cho chúng ta một cảm giác mịn, sự truyền đạt liên tục, và như thế thôi là đã đủ tốt rồi. Điểm đáng tiếc thứ hai khi mà cầm lái chiếc Peugeot 2008 ở trên cao tốc với tôi nằm ở hệ thống treo. Chúng ta có một kiểu treo thanh xoắn, và người ta vẫn nói rằng thanh xoắn thì không bao giờ xóa bỏ được cái nhược điểm cố hữu của nó là sự bập bênh khi bạn đi trên mặt đường xấu. Với chiếc 2008 thì có lẽ nhà sản xuất Pháp họ đã có một cái thao tác điều chỉnh mang tính chất chủ đích. Các bạn có một kiểu treo mà tổng thể nó mang tới cảm giác êm ái, mềm hơn, thấm dao động hơn. Đâu đó nó bớt đi cái phong cách hơi cục một chút xíu của những người đàn anh. Còn với hiệu năng tổng thể thì tôi chưa được ưng ý về phần treo ở đằng trước. Các bạn có kiểu treo McPherson mà nó hơi mềm, nó hơi thiếu đi mức độ kết nối với thân xe. Bên cạnh những điểm mà tôi vừa nêu thì chiếc 2008 còn tạo ra cho tôi một cảm giác không được vui vẻ lắm nằm ở việc cái tiếng va chạm. Các bạn có một tiếng va chạm mỏng, tôi sẽ mô tả nó bằng hai chữ là lục bục. Nó không được thực sự là chắc chắn nói về cảm giác nghe bằng tai. Và chúng ta sẽ phải quay lại một chút với cái tham chiếu về mặt phân khúc. Với phân khúc hạng B người ta gọi là subcompact, những chiếc crossover dành cho đô thị. Và rõ ràng là kiểu treo này, kiểu treo của chiếc 2008 ấy sẽ mang tới cho các bạn trải nghiệm đô thị dễ chịu hơn so với đi trên cao tốc. Chúng ta sẽ quay lại một chút với động cơ 1.2. Động cơ 1.2 tăng áp đặt ra nhiều dấu hỏi. Và với tôi thì tới bây giờ hiệu năng của động cơ này khó có gì có thể chê được. Đây cũng tiếp tục là một điểm mà nó sẽ liên quan đến cái gu cá nhân. Phần động cơ của chiếc 2008 nó tạo ra những cái tiếng sôi lục ục, tạo ra những cái tiếng máy chạy khi mà tôi đã mô tả phía đằng trước, đó là khi các bạn đạp lên cao tua, nó giống như phong cách của một chiếc xe phân khối lớn bọng từ xa lại. Điều này mang tới cho tôi một cảm xúc tốt hơn, nhưng với những người mà ưa chuộng cái phong cách êm ái rồi ưa chuộng sự tĩnh lặng thì có thể là các bạn sẽ không thích lắm đâu. Thứ hai đó là cái khoảng rung nhẹ nhẹ. Cái khoản rung nhẹ nhẹ này nó vẫn là một phần gu cá nhân của tôi, và tôi thích cái phong cách này nhiều hơn là kiểu hoàn toàn tĩnh lặng với một chiếc xe thú vị như 2008. Về phần sức mạnh thì rõ ràng là các bạn sẽ không lo bị thiếu đâu. Cũng tương tự như trước đây những cái trải nghiệm của tôi với động cơ 1.4 tăng áp của chiếc Kia Seltos. Chúng ta chạy trên cao tốc với nhiều người trên xe với tải nặng hoàn toàn là thoải mái với những gì mà cỗ máy 1.2 PureTech của chiếc Peugeot 2008. Phần động cơ tiếp tục làm cho tôi cảm thấy vui vẻ hơn ở phần con số. Tôi sẽ hiển thị ngay trên màn hình cho các bạn những con số tiêu hao nhiên liệu về đô thị, về đường trường, để anh em thấy được rằng với một chiếc xe mà động cơ mang tới nhiều hứng khởi như này nhưng tiêu hao của nó thì không hề tốn một chút nào. Và cuối cùng thì đến với một điểm mà chắc là các chủ xe Peugeot sẽ không được ưa thích lắm, vì đâu đó các bạn sở hữu những chiếc xe mà rõ ràng là đắt hơn mặt bằng những chiếc xe Hàn Nhật khá nhiều, nhưng cách âm thì chiếc 2008 với tôi sẽ là một chiếc ở dưới ngưỡng trung bình. Các bạn có thể quay trở lại ngay với phần tiêu đề ở phía bên dưới. Tôi nói rằng chiếc Peugeot 2008 là một chiếc xe đắt, độc và đáng. Ở đây nó sẽ giống như tham chiếu mà trong các video mà tôi đã từng đánh giá với chiếc 3008 hay 5008. Nói một cách tóm tắt, nếu các bạn có một ngân sách dư giả, các bạn cần một sự độc đáo khác biệt và tìm kiếm đến một số những cái giá trị mà nó mang tính chất gọi là xe sang, thì 2008 sẽ là một chiếc xe thực sự là rất xứng đáng. Còn ở chiều ngược lại, nếu các bạn tìm kiếm những giá trị mà nó thực dụng hơn thì rõ ràng là Kia Seltos có những thứ như là cửa gió hàng hai, hay một khoang xe rộng hơn, hay kích thước lớn hơn, hay là khoảng sáng gầm xe lớn hơn, rất nhiều thứ hơn, mà chiếc xe Kia thì lại có giá bán rẻ hơn rất nhiều.
Video đánh giá chiếc Peugeot 2008 phiên bản GT Line tới đây xin phép được kết thúc. Các bạn nhớ nút đăng ký để theo dõi nhiều video thú vị khác của chúng tôi. Và nhớ chia sẻ video nữa nếu các bạn cảm thấy thú vị. Hành động nhỏ đó các bạn không biết nhưng nó sẽ mang tới giá trị rất lớn cho team Gear Up của chúng tôi.